Và xin cảm ơn tiết mục rất tuyệt vời và trọn vẹn của bạn Tạ Lê Bảo Ngọc. Và xin mời phụ huynh của bạn sẽ cùng tiến lên sân khấu để trao bó hoa tươi thắm và cũng như một tấm ảnh lưu niệm chung với bạn trong buổi hòa nhạc ngày hôm nay. Một tràng pháo tay thật lớn dành cho tiết mục rất tuyệt vời của bạn.